Cảm ơn các bạn đến với Phương Kitchen. Video hôm nay không phải là một video hướng dẫn làm bánh mà mình sẽ học chút xíu kiến thức về thằng dong. Thằng dong là một phương pháp làm bánh áp dụng rất là nhiều trong các dòng bánh mì kiểu châu Á như là bánh mì sữa Hokkaido. Mục đích chính là mình sẽ tạo thêm độ ẩm cho bánh, giúp cho bánh giữ được độ tươi lâu hơn. Qua cái việc là mình lấy một phần bột khô của công thức hồ hóa khuấy trùng. Bột mì được ngậm no nước và giữ nước tốt hơn. Những hình ảnh các bạn xem trong video này là Phương thu thập từ cả năm vừa qua. Phương ăn bánh mì rất là thường và mỗi lần làm là mình mỗi lần thử nghiệm. Vì Phương muốn tìm ra được là cái hàm lượng phần trăm thằng dong trong bột là bao nhiêu là chuẩn nhất. Trên mạng thì có rất là nhiều lý thuyết, nhưng Phương cũng muốn tự xem coi cái kết cấu bột nó sẽ như thế nào để mà mình đi hàm lượng phần trăm thằng dong cao. Hỗn hợp sau khi khuấy trùng phải để thật là nguội về nhiệt độ phòng, sau đó các bạn cất tủ lạnh, tốt nhất là sử dụng trong vòng 1 đến 3 ngày. Thậm chí là thằng dong của ngày 2, ngày 3 còn tốt hơn của ngày 1 luôn. Trong quá trình hồ hóa, gelatin hóa thì tinh bột nó cần nước. Tốt nhất là các bạn chỉ dùng nước hoặc các bạn có thể dùng sữa, nhưng tuyệt đối là mình không có dùng whipping cream. Whipping cream có hàm lượng chất béo tới hơn 30%, khiến cho bột mì khó hút nước. Chất béo dễ bị phân tách, làm hư đi cái kết cấu mịn mượt của thằng dong và cái tính chất tạo treo. Cũng như là mình cũng không có dùng nước ép cam hoặc là nước trái cây. Nếu bạn vẫn muốn bổ sung thêm cái độ thơm béo cho bánh thì mình có thể cho vào khi các bạn nhồi cái phần bột chính, giống cái video hướng dẫn bánh mì bơ Pháp tuần trước. Trong thằng dong thì mình cũng không cho đường hoặc là muối, đường nó sẽ ngậm nước, chiếm chỗ giữ nước của bột mì. Tỷ lệ khuấy trùng bột với nước luôn là tỷ lệ 1:5. Dùng trong khuấy trùng luôn là bột mì và mình lấy từ trong cái phân lượng của công thức ra. Bột mì ở đây là Phương nói bột mì số 8, bột mì cake flour hoặc là bột mì đa dụng đều được luôn. Nhưng mình không có dùng những cái loại bột không gluten như là bột gạo hay là bột bắp. Lần đầu tiên Phương áp dụng thằng dong thì chắc là khoảng cách đây 3-4 năm gì đó. Lúc đó thì mình chỉ khuấy đặc rồi mình bắt xuống. Nhưng mà về sau khi tìm hiểu thì mình được biết là cái hỗn hợp này phải được tiếp tục xên đến khi đạt nhiệt độ trên 80 độ C, chứ không phải là 65. Có thể nhắm chừng nếu các bạn không có nhiệt kế thì sau khi bột đặc, xên thêm 1 phút nữa nha. Trước khi dùng vào trong công thức thì thằng dong phải thật là lạnh. Không những là nó sẽ giữ được cái kết cấu bột nó ổn định hơn, mà cái nhiệt độ bột nhồi của mình cũng vì vậy mà luôn được mát. Nếu bạn làm cái số lượng nhiều thì thằng dong phải được chia nhỏ ra và cho vào. Bạn đừng có cho một lần một cái khối lượng thằng dong quá lớn. Cho vào và nhồi từ từ nha. Và bước cuối cùng thì mình mới cho bơ, có nghĩa là mình cho thằng dong trước khi mình cho bơ. Về lý thuyết thì cái phần bột khô lấy ra để khuấy trùng có thể mình lấy 3 đến 5% số lượng bột tổng, có nghĩa là bột khô của công thức. Còn nếu tính cái phân lượng thằng dong dựa trên bột tổng thì là khoảng 10 đến 30%. Đây là lần thử nghiệm đầu tiên của Phương, mình dùng tới 60% lượng thằng dong luôn. Bột nhồi rất là cực luôn, rất là lâu, nhưng mà bù lại là cái hỗn hợp bột cực kỳ là mịn, nhưng mà nó sẽ bè nha các bạn. Vì vậy khi mà cái bánh nướng ra nó không có vung cao, bánh dư độ ẩm thì sẽ bị thắt eo, mặc dù mình đã chỉnh nhiệt độ chuẩn nhất. Bột thì mình lấy ra từ công thức, vậy thì cái chất lỏng mình lấy ra từ công thức hay là mình cho vào thêm, đó cũng là câu hỏi các bạn hay đặt. Thường những cái công thức bánh, thí dụ như có hàm lượng nước là 60%, nếu các bạn cho thêm 50 thẳng vào trong bột thì bột nó rất là nhão, rất là mềm, rất là khó nhồi luôn. Nhưng nếu cái lượng 50 gram nước này bạn dùng để khuấy trùng cho cái bước thằng dong thì một lượng bột mì đã hút nước sẵn rồi, nó đã ngậm đủ nước rồi, thì khi nhồi nó dễ dàng hơn. Vì vậy thường thì cái lượng nước dùng trong thằng dong là cái lượng nước mình cho thêm, chứ không phải là mình lấy từ công thức. Tuy nhiên nó sẽ rất là khó đối với những cái công thức mà đã có hàm lượng nước sẵn đã cao rồi. Thí dụ như công thức bánh đó đã có hàm lượng nước 70%, các bạn nhồi đã khó khăn rồi mà còn tăng thêm nước nữa là không được, thì mình phải lấy nước từ trong công thức ra. Trên màn hình các bạn đang xem là một cái ví dụ hàm lượng nước 70%, có nghĩa là nước 210,
bột khô là 300. Nếu trừ đi 50 gram nước lấy để dùng làm thằng dông thì lượng chất lỏng còn lại trong cái phần nhồi bột chính là 160. Còn nếu các bạn lấy từ ngoài vào cộng thêm 50 gram thì bánh sẽ có một cái hàm lượng chất lỏng lên đến 86%. Bánh sẽ rất là mềm, rất là ẩm. Nhưng cái việc dùng hàm lượng nước cao nó sẽ phụ thuộc vào cái việc là bạn đã có kinh nghiệm nhồi bánh hay chưa. Nếu mà gluten bị đứt thì bánh sẽ như trên màn hình các bạn đang xem, giống như là bánh bông lan. Và nó còn tùy thuộc là cái khí hậu nơi bạn ở có nóng hay là lạnh. Tùy thuộc vào cái kiến thức, kỹ năng, kinh nghiệm nhồi bột của từng người nữa. Trên màn hình bạn đang xem là cái bánh thì Phương dùng tổng lượng thằng dông trên bột khô là 40%. Thì mình thấy tương đối nhưng mà bánh vẫn còn chưa có đủ độ cứng cáp lắm. Và khi mình cắt cái lát bánh sandwich mà nó bị đè bẹp giống như vậy, nó quá mềm thì mình thấy cũng không có thích. Nên mình cũng tiếp tục giảm cái phần trăm thằng dông trong bột khô là 30%. Thành phẩm thì Phương thấy ưng ý nhất. Nó có cái độ cứng cáp, vuông vức, không có méo mó. Và bánh xé sợi như là tơ. Ổ bánh các bạn đang thấy là một ổ rất là to. Phương dùng khuôn 1 kg. Tổng lượng bột khô là 640 gram. Mình nói đến đó rồi, các bạn nào biết tự tính phần trăm thì các bạn có thể tự làm. Còn không thì mình sẽ chia sẻ công thức chi tiết vào video lần khác. Phương cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại các bạn vào mỗi thứ 5 hàng tuần. Chào tạm biệt.